Đó, thuyết trình à? Thuyết trình học Việt Nam. Với các bạn ở Việt Nam. And myself and Robin, we are looking forward to coming back again. Tôi và Robin rất là mong muốn là sẽ được quay trở lại Việt Nam sớm. So today I'm basically an introduction of orthodontics. Ngày hôm nay tôi muốn giới thiệu đến các bạn một cái chương trình chỉnh nha cho Việt Nam. So this is a very, very small portion of what we're going to teach in our mini masters program. Chính vì vậy mà đây là một cái phần rất là nhỏ trong cái chương trình master về là chỉnh răng. Okay, so let's start. Bây giờ chúng ta hãy bắt đầu. So as I've said, this is an introduction to orthodontics. Và với cái tên của chủ đề ngày hôm nay đó là giới thiệu về chỉnh răng cho các bác sĩ ở Việt Nam. No. Thank you. There's no one here. I just think that maybe the noise come from the meeting room, even though it is separated by a room. I don't know. Yes. Okay, so who am I? Bây giờ tôi giới thiệu về bản thân tôi ạ. So I've been a specialist orthodontist for over 30 years. Yeah. Thì tôi đã làm về chuyên ngành là chỉnh răng trong vòng 32 năm. And I've treated myself over 11,000 cases. Và tôi đã có kinh nghiệm điều trị cho hơn 10.000 ca. And I was the first Invisalign practitioner outside of America. Và tôi cũng là một người mà làm về Invisalign đầu tiên ngoài Mỹ. And I've set up many different study clubs, and I have a passion for teaching. Và tôi cũng đã có rất nhiều các cái câu lạc bộ về là chỉnh răng và tôi có một cái niềm đam mê về dạy chuyên ngành là chỉnh răng. So today I want to cover the following topics. Ngày hôm nay tôi sẽ đề cập tới các cái chủ đề sau. I want to give you a little insight into interdisciplinary therapy, how orthodontics meets the restorative interface. Yeah. Cái đầu tiên đó là tôi sẽ nói một phần về cái sự kết hợp giữa đa chuyên ngành trong cái lá chỉnh răng và cái sự kết hợp như thế nào giữa lá chỉnh răng với lại phục hồi với lại nhau. And I want to talk about sort of early orthodontic treatment. Và tôi cũng nói về cái vấn đề là điều trị chỉnh nha sớm. And then I want to give an overview of extraction versus non-extraction therapy. Sau đó thì tôi cũng nói về tổng quan về giữa cái điều trị chỉnh nha có nhổ răng và không có nhổ răng. So let's discuss orthodontics and the restorative interface. Cái chủ đề đầu tiên là tôi sẽ nói về cái chỉnh nha và phục hình. So the definition of interdisciplinary therapy is it's a combination of regimental diagnostic, treatment planning, and therapeutic procedures with extensive communication between the team members. Cái sự khác biệt chính ở trong cái phương pháp của tôi ở đây đó là mình phải có sự trao đổi với lại các cái chuyên ngành khác ngay từ cái bước đầu khi mà chúng ta đưa ra cái chẩn đoán và lên kế hoạch điều trị để sau đó thì chúng ta có một cái điều trị rất là tổng thể và chúng ta cũng phải là trao đổi rất là kỹ với lại các bác sĩ trong một cái team. So let's go to basic. Let's start off with some basics first. Cái đầu tiên chúng ta nói về cái cơ bản trước.
So let's discuss what is the ideal gingival form. Cái đầu tiên chúng ta nói về thế nào là một cái hình dạng lợi lý tưởng. So what we want to see in the ideal gingival form is the gingival margins of the centrals to be at the same level as the gingival margin of the canines. Cái thứ nhất là cái đường viền lợi của cái răng cửa giữa thì sẽ phải cùng với lại nó phải cùng cái mức level với lại cái đường viền lợi của răng nanh. And obviously we want the two central incisors at the same level, the two lateral incisors at their same level, and the canines at their same level. Và tất nhiên là chúng ta sẽ phải có sự cân xứng của hai bên, đó là hai cái răng cửa giữa thì hai cái mức đường viền lợi nó phải ngang nhau. Cũng tương tự như vậy là cái mức đường viền lợi của hai cái răng số 2 hoặc là hai cái răng số 3 phải cân xứng với nhau cả hai bên. And we want the lateral incisors to be a little bit more coronal to the gingival margin of the central and the canine. Và cái đường viền lợi của cái răng số 2 thì nó sẽ phải thấp hơn so với đường viền lợi của răng cửa giữa và răng nanh. And we want the contour of the gingival margin to mimic the contour of the CEJ, the cemento-enamel junction. Và chúng ta cũng mong muốn là cái hình thể của cái đường viền lợi của chúng ta thì nó sẽ đi theo cái đường nối mesenchyma. And we want the papillae to actually occupy the interproximal contact. Và tiếp đó là các cái nhú lợi thì nó phải nằm chiếm hết cái khoảng liên kẽ chân răng. And there should be papillae between each tooth. Và chúng ta sẽ phải nhìn thấy là cái đường viền lợi nó nằm kẽ giữa hai cái răng ở cổ răng này. And we also know there should be a specific height to width ratio of every tooth. Và tất nhiên là chúng ta phải có một cái tỷ lệ giữa chiều rộng và chiều cao của cái răng nó phải đẹp. And so if our height to width ratio if the height is too long and the width too narrow, it's a displeasing ratio. Nếu như mà cái chiều cao của cái thân răng mà nó lại dài quá và cái chiều rộng nó lại hẹp thì cái tỷ lệ này nó sẽ xấu và làm cho cái nụ cười không đẹp. And so too, if it's too wide compared to the height of the tooth. Và ngược lại đó là khi mà cái thân răng thì lại quá ngắn mà cái chiều rộng thì lại quá dài. So for an upper central incisor, you would like to have a height to width ratio of about 75 to 80%. Với lại cái răng cửa giữa thì cái tỷ lệ mà đẹp nó khoảng là 75% đến 80% giữa cái chiều rộng và chiều dài của thân răng. So now that we understand the basics, let's look at patients who have gingival margin discrepancies between teeth. Bây giờ chúng ta sẽ nói về cái sự bất cân xứng về cái đường viền lợi giữa các răng. So here's one patient where, remember, what we would like to see is the gingival margin of the central at the same level as the canine. Như là tôi cũng đã nói, đó là cái đường viền lợi của cái răng cửa giữa thì nó phải cùng mức với lại đường viền lợi của răng nanh. And the gingival margin of the lateral just slightly coronal to that position. Và cái đường viền lợi của cái răng số 2 thì nó hơi dịch về phía thân răng một chút so với răng cửa giữa. So here's a patient who's got gingival height discrepancies, as you can see. Và ở đây là cái trường hợp là bệnh nhân này có cái sự bất cân xứng về đường viền lợi, các bạn có thể nhìn thấy ở đây. Once again, ideally, the gingival margin of the central should be located at the same height as the canine. Như vậy thì ở đây cái đường viền lợi của cái răng cửa giữa thì nó nên là nó phải là ngang mức với lại cái đường viền lợi của răng nanh. But these are two different patients. Ở đây là có hai cái bệnh nhân này hoàn toàn khác nhau. And they've actually got two different problems. Và chúng ta có hai cái vấn đề cũng hoàn toàn khác nhau. So let's examine what can cause these gingival margin discrepancies.
Bây giờ chúng ta sẽ phải khám xem là cái nguyên nhân là tại làm sao lại có cái sự chênh lệch bất đồng về lợi như vậy. So there's one cause which we call differential extrusion of teeth. Cái này chúng ta có thể nói rằng là do là cái sự chồi khác nhau của các răng. So for example, when we wear down the occlusal or incisal surface of the teeth keep on erupting down. Vấn đề ở đây đó là do là khi các cái răng bị mòn thì nó để nó bù trừ cho cái chiều cao thì các răng nó thành chồi. Và khi mà mòn thì nó mòn ở cái răng cửa thì chỉ có các cái răng cửa nó chồi. Chính vì vậy tạo nên sự bất cân xứng. And as they erupt, they bring down the gingival apparatus and the periodontal apparatus. Và khi các cái răng cửa nó mọc chồi thì nó sẽ kéo theo cái bộ phận của nha chu sẽ bị chồi. So with these patients who've got differential extrusion of teeth due to wear, chính vì vậy mà cái trường hợp này chúng ta gọi là cái sự chồi răng mà nó không cân xứng của các răng do nó bị mọt răng. So it's really important to understand that these teeth are worn. We see these in adults, very rarely in children. Và cái này thì chúng ta có thể nhìn thấy là nó bị mòn rất là nhiều và đối với lại cái so they have what we call compensatory eruption of these worn teeth. Và cái điều này nó gọi là có sự mọc răng bù trừ của các cái răng mà bị mòn. So clinically, you will see an increase in thickness of the incisal edge due to the wear. Ở trên lâm sàng thì chúng ta sẽ thấy là có sự dày của cái rìa cắn. And because the whole periodontal and gingival apparatus extrudes with it, there's a normal periodontal probing depth. Và chính là do là khi các cái răng nó chồi như thế này thì nó cũng sẽ kéo theo toàn bộ cái bộ phận của nha chu, nó cũng đi theo. Chính vì vậy mà thường là chúng ta thấy là khi mà thăm dò cái túi nha chu là bình thường. And the treatment for these patients is to actually intrude the teeth orthodontically to level the gingival margin. Và điều trị những vấn đề này thì chúng ta sẽ phải làm đúng bằng chỉnh nha. So the treatment is to intrude the teeth orthodontically to level the gingival margin. That can be done either with braces or even with aligners. Chính vì vậy mà chúng ta có thể là sử dụng mắc cài hoặc là cái trong để chúng ta làm đúng cái răng này. So here you can see there's a patient who's got uneven gingival margins. Ví dụ như ở trường hợp này thì chúng ta cũng thấy là có cái đường viền lợi nó không được đều đặn. And if we look at the incisal edge of this tooth, you can see that it's thicker because of the extra wear. Và khi chúng ta nhìn vào cái rìa cắn của hai cái răng cửa thì chúng ta thấy là cái rìa cắn của một cái răng ấy nó dày hơn bởi vì nó do là mòn răng. And if we did periodontal probing on this tooth, there would be no periopoppage. Và khi chúng ta thăm dò nha chu thì chúng ta thấy là không có khối bị lợi sâu. So the ideal approach is to orthodontically intrude the tooth. Như vậy thì cái phương pháp điều trị lý tưởng đó là chúng ta làm đúng răng. And we can teach you easily how to do this in your own practice. Và cái điều này chúng ta sẽ làm rất dễ ở trong ở trên lâm sàng. But it's the way we position as braces. We intrude the teeth to level the gingival margin. Thì chúng ta ở đây chúng ta nhìn thấy cái cách chúng ta cắm mắc cài như thế nào để chúng ta đạt được cái làm đúng để chỉ đường viền lợi. And then you go ahead and build up the incisal edge. Và sau đó thì chúng ta sẽ phải là tạo hình cái rìa cắn. Now this is the ideal approach, and there'll be some people in the audience that will say, "Well, Jeff, why don't you just crown lengthen this tooth?" Đây là một cái chương trình rất là lý tưởng đối với những trường hợp như thế này, nhưng mà tất nhiên sẽ có các bác sĩ sẽ hỏi tôi là Jeff, thế tại làm sao ông không tạo hình lợi như thế này, ông không cắt lợi như thế này? But if we crown lengthen that tooth, we're now going to be on the root surface, on the cementum of that tooth.
Nếu như chúng ta mà đã bị lở, chúng ta cắt lở thì cái lúc này là chúng ta sẽ bị làm kéo làm nắn cái chân răng, bởi vì lúc này chúng ta làm kéo dài cái thân răng về phía chân răng. And we will have an issue then with the bonding and encroaching on the biological width if we do a restoration in that position. Và khi chúng ta làm như vậy thì chúng ta sẽ bị có một cái vấn đề là bị xâm phạm cái khoảng, và như vậy thì nó không được tốt. So let's show you how we treated this lady who also had differential extrusion of those anterior teeth. Và đấy là cái cách mà chúng ta sẽ tiếp cận với lại cái bệnh nhân này khi mà bệnh nhân này có cái mòn răng và có cái trồi răng bù trừ. So these teeth have actually extruded over time due to the compensatory wear. Due to the wear on the incisal edges, they had compensatory eruption. Thì những cái răng này nó cứ bị mòn, và cứ khi nó mòn thì răng nó lại mọc chồi, và khi chồi thì nó lại mòn, nó cứ như vậy và răng cũng chồi liên tục như vậy. So you can see the very deep overbite they have and the problem with regards to the gingival margins. Và trên lâm sàng chúng ta nhìn thấy bệnh nhân có một khúc cắn rất là sâu và cái đường viền lợi nó mất cân xứng. Now we've intruded those anterior teeth to level the gingival margins. Bây giờ chúng ta sẽ phải làm đúng các cái răng cửa để làm thẳng các cái đường viền lợi. So those gingival margins are perfectly level, but we now have to restore the height to width ratio. Và bây giờ chúng ta sẽ phải phục hồi cái răng này theo cái tỷ lệ chuẩn của giữa cái chiều cao và độ rộng của thân răng. So that's one aspect, and then we also have to decide where do we position the incisal edge of those upper anterior teeth. Như vậy là chúng ta đã phải lên một cái kế hoạch là chúng ta sẽ đặt cái rìa cắn của cái răng cửa ở chỗ nào. So we've gone ahead and put crowns on those teeth. Sau đó thì sẽ làm cái trụ cho cái răng này. And we've increased the length of those teeth to give us a better position in relationship to the upper lip and the lower lip. Như vậy là chúng ta đã làm dài cái răng này và chúng ta đã tạo ra một cái tương quan rất là tốt, rất là lý tưởng giữa răng cửa trên với lại môi trên. And we can see the difference in the Và chúng ta nhìn thấy patient's sự khác smile. nhau khi bệnh nhân cười. And this is all comes about from having the right diagnosis and the right treatment approach to resolve her issues. Như vậy thì chúng ta thấy là chúng ta phải bắt đầu từ đầu là chúng ta có một cái chẩn đoán đúng, sau đó thì chúng ta có một cái kế hoạch điều trị đúng và chúng ta có một cái điều trị thực sự phù hợp. And without doing preliminary orthodontics, you will never get that ideal result. Như vậy thì chúng ta thấy là nếu như khi mà chúng ta không có chỉnh nha thì chúng ta sẽ không thể nào có được cái kết quả lý tưởng như vậy. One of the other conditions that can cause different gingival height, different gingival margins is altered passive eruption. Một cái dạng khác nó có thể gây ra cái sự chênh lệch của các cái đường viền lợi, đó là do cái mọc răng tự động bị thay đổi. And basically, when teeth erupt, they erupt out of the gingiva. But if you have an altered state of the eruption part, they stay within the gingiva. Thường thì khi mà răng nó mọc thì cái bộ phận nha chu nó cũng sẽ mọc theo. Nhưng mà vì một lý do nào đó mà khi răng nó mọc thì cái bộ phận nha chu ấy nó không đi theo, chính vì vậy mà nó gây ra cái sự bất cân xứng. So your typical clinical findings are excessive gingival tissue present, but the difference here is there will be a periodontal pocket to find the CEJ. It's a false pocket because of the excess gingival tissue. Chính vì vậy mà trên lâm sàng thì chúng ta sẽ thấy là có cái lộ rộng quá mức. Thứ hai nữa là khi mà thăm dò nha chu thì chúng ta thấy là có túi quanh răng sâu và chúng ta có thể là tìm thấy được cái đường. And this is the ideal patient to do crown lengthening. Và đây là những bệnh nhân lý tưởng cho việc làm dài thân răng. So here we are with excessive gingival tissue, but we would have done periodontal probing, and this patient had a false pocket
unlike the patient who has differential extrusion of teeth. Như vậy thì ở trên bệnh nhân này chúng ta thấy là cái răng số 21 ấy, thì thấy là có thừa lợi và cái đường về lợi nó mất cân xứng, và khi thăm dò nha chu thì có túi nha chu sâu. Chính vì vậy mà cái trường hợp này nó khác so với lại cái trường hợp ban đầu, đó là cái túi nha chu bình thường. So in children, this is a far more common situation because the children are unlikely to have that considerable wear of teeth like an older adult. Và đây là một cái trường hợp và đây là cái bệnh cảnh lâm sàng rất là phổ biến ở trẻ con, tại vì với trẻ con thì chưa có sự mọc răng. So here we are, we're bone sounding to find the CEJ and then crown lengthening the teeth. Và ở cái trường hợp này thì chúng ta thấy là khi mà chúng ta thăm khám thì chúng ta cái điểm chấm ấy đó là chính là nó ngang mức với đường nối men xi măng, và phía bên phải cái slide đấy là chúng ta cái đường để chúng ta cắt lợi. So with this altered passive eruption, there will be a periodontal pocket, and then we can crown lengthen to the CEJ. Và thứ nhất lại là với cái trường hợp này thì chúng ta thường là chúng ta thăm khám thì sẽ có túi nha chu sâu, và khi chúng ta làm thì chúng ta sẽ phải là cắt bớt lợi. So one of those earlier patients that I showed you, and I said each one has a different problem. Here was the patient that the problem was actually altered passive eruption. Thì đây chính là cái bệnh nhân mà lúc đầu mà tôi cũng đã nói với các bạn ấy là cái nguyên nhân của nó khác so với lại cái bệnh nhân mà lớn tuổi. Ở đây nó chính là do quá trình mọc răng tự động thay đổi. So this is the ideal scenario, is to crown lengthen that particular case. Ở đây là một cái trường hợp mà chỉ định lý tưởng cho làm kéo dài thân răng. That way, the entire tooth of enamel is exposed, no cementum. Thế và khi mà chúng ta bộc lộ thì toàn bộ cái phần men răng nó sẽ được lộ ra và không có xi măng nó bị lộ ra. But it's also very important to realize. It's very important to realize that you also need to make sure that you don't encroach on the biological width, and you've got to make sure there's enough bone in between the gingival margin and the bone. There's enough space there. Và chúng ta nhớ là trong cái trường hợp này ấy, thì chúng ta nhớ là chúng ta phải đảm bảo được cái khoảng sinh học, đó là cái khoảng cách lý tưởng từ cái xương đến đường về lợi, từ đỉnh vào xương hàm răng đến đường về lợi. So it's not just as simple as taking a scalpel or a laser and removing gingival tissue. You need to ensure that there is at least 3 millimeters of sulcus depth between the gingival margin and the bone. Otherwise, you have to do bony recontouring as well. Như vậy thì chúng ta thấy là khi mà cái quá trình mà làm kéo giải thân răng này nó không đơn giản là chúng ta chỉ dùng con dao hay là chúng ta dùng cái laser để chúng ta cắt bớt cái lợi đi, mà chúng ta phải đảm bảo một cái khoảng sinh học, đó là chính là cái khoảng cách từ của cái xương cho đến cái đường về lợi nó là 3 mm, và như vậy chúng ta sẽ phải tạo hình cả xương của răng. So this patient is a very, very interesting patient. She lost her upper left central incisor very early. Ở đây là một cái bệnh nhân rất là thú vị. Bệnh nhân này đã bị mất một cái răng cửa từ rất sớm. And all the space closed up, so there's no room now for an upper left central incisor. Và bây giờ thì cái khoảng nó được đóng kín và nó không còn chỗ để cho cái răng số 21. So here we are with just one central incisor. Ở đây là chỉ có một răng cửa giữa thôi. Now, there are many different ways to treat this patient, but you have to understand this child is probably 11 years of age. Có rất nhiều cái cách để tiếp cận với bệnh nhân như thế này, và đây là một cậu bé là 11 tuổi. And one option could be to take out the upper right four, move all these teeth back, and open the space for a upper left central incisor. Thì cái cách đầu tiên là chúng ta có thể nhổ cái răng số 4, xong sau đó thì chúng ta di xa cái răng số 3 và răng số 2 để tạo chỗ cho cái răng cửa giữa. That's one option, but đấy là một cách. The problem is you can't put an implant in there until she's finished growing at probably about the age of 20.
Yeah. Chúng ta cũng rất là khó để mà chúng ta đạt để chúng ta cắm một cái implant, tại vì là chúng ta phải chờ cho đến khi mà nó 20 tuổi thì chúng ta mới có thể cắm implant. So I just decided, let's just put some braces on and let's see what happens as we straighten the teeth. Chính vì thế mà cái đầu tiên là chúng ta chỉnh nha để chúng ta xem nó như thế nào. So I put some braces on, and the Cái teeth đầu tiên start, là mắc cài, looking a lot better. và chúng ta thấy là khi cắm mắc cài thì cái răng trông có vẻ là đẹp hơn. But to me, the big issue that makes this look unaesthetic is the fact that we have a difference in the gingival margins. Nhưng mà đối với tôi thì khi mà tôi nhìn này thì tôi thấy có một cái vùng không thẩm mỹ, đó là cái đường về lợi của cái răng số 2 ở bên trái, nó thấp nên nó không thẩm mỹ. So I thought to myself, if I could intrude this tooth and bring the gingival margin more level, that could help. Chính vì vậy mà tôi đã tự hỏi là thế thì liệu là mình có thể mình làm lún cái răng số 22 này để cho nó làm nâng cái mức đường tiền lợi lên thì có ok không? So the teeth are looking straighter. Bây giờ thì răng đã nhìn thẳng hơn. Anyone in this room or listening to this webinar can do this. It's just a question of teaching you how to put the braces on and the teeth will straighten up. Thì với lại cái điều trị này thì tôi thấy là các bác sĩ mà ở đây ai cũng có thể làm được. Chúng ta chỉ cần làm mắc cài, chúng ta đi dây vào là chúng ta làm thẳng răng. And also notice the improvement in the arch width, in the improvement in the arch form, just by putting braces and wires in. Nothing special that I did. Và chúng ta thấy là khi chúng ta gắn mắc cài, chúng ta đi cái dây cung vào thì cái cung ta mới được mở rộng ra, nó không có làm cái gì khác cả. So I repositioned some braces to intrude this tooth to make the gingival margin the same as the central incisor. Bây giờ tôi làm đúng cái răng số 2, tôi gắn mắc cài lại, tôi làm đúng cái răng số 2 để làm sao cho cái mức đường về lợi răng số 2 tương tự với lại răng số 1. And then I realized that if the dentist is going to build this tooth up, we need to get a better width in relationship to the height that we're going to use. Và sau đó thì chúng ta sẽ phải tạo hình cái răng số 2 này để làm sao nó có cái chiều dài, cái chiều rộng lý tưởng. So I put a coil spring in to open up a little bit of space so that when we build up the height, the dentist can build up the width as well. Bởi vì khi mà chúng ta làm kéo khi mà chúng ta làm dài cái thân răng ấy thì chúng ta phải có thêm chiều rộng. Chính vì thế mà tôi đặt cái coil spring để tạo chỗ để làm cho cái chiều rộng của răng số 2 này nó rộng hơn một chút. And then I thought to myself, if I really want to do a really good job of pretending this tooth is the upper central, and then I need to intrude the canine to make the gingival margin look like a lateral incisor. Và tôi đã tự hỏi là liệu là cái điều trị này nó đã phù hợp nhất chưa để tôi làm thay đổi cái đường về lợi răng số 2 và đồng thời làm cho nó giống với răng số 1. Tạo hình cái này răng số 1. And in fact, if I wanted to go even one stage further, I could intrude the premolar so the gingival margin is level with the central incisor. Yeah. Và cái bước tiếp theo đó là tôi làm lún cái răng số 4 để làm sao cho nó cùng mức đường về lợi với răng cửa giữa. So I then sent the patient back to the general dentist, and he built up these teeth, which wasn't fantastic, but it's a lot better than where the patient was without an implant. Sau đó thì tôi chuyển bệnh nhân này đến bác sĩ nha khoa tổng quát để cho người ta làm chụp. Thì tuy là cái chụp này nó chưa phải là lý tưởng nhưng mà nó tốt hơn, nhưng mà nó đẹp hơn so với chụp nhiều. So we could have done this a little bit better today, but the principles is what we're trying to talk about. If we level those gingival margins, the teeth look pretty good. Như vậy thì nếu như bây giờ thì chúng ta có thể là chúng ta làm đẹp hơn, nhưng mà chúng ta thấy là trên một cái nguyên tắc cơ bản là chúng ta thấy khi mà chúng ta làm thẳng cái đường tiền lợi thì răng nó sẽ đẹp hơn rất nhiều. This is a case courtesy of Dr. Bjorn Zacherson. Đây là một cái bệnh nhân khác của Dr. Zacherson.
Because a lot of people have placed implants in the upper central incisor region, but they never look good. They never look natural. Có rất nhiều các cái bác sĩ nha khoa thì cắm cái implant ở cái vùng răng cửa giữa, nhưng mà thực tế thì nó không đẹp. So this is very similar to the last case that we showed you, where this patient was missing the upper right central incisor, and Dr. Zacharson brought the lateral incisor into that position. Ở đây là một cái trường hợp mà cũng tương tự giống như cái trường hợp trước, đó là bị mất cái răng số 11 và bác sĩ Zacharson đã di cái răng 2 về vị trí của răng số 1 để làm thay thế cho răng số 1. And when he did that, he realized that the biggest problem to the final aesthetics was the gingival margin discrepancy between the upper left central and now the upper right lateral. Yeah. Và có một cái vấn đề là khi chúng ta thay cái răng số 2 vào cái răng số 1 ấy, thì có một cái sự chênh lệch về cái đường viền lợi giữa hai răng này. So he went ahead and intruded the upper lateral incisor to level the gingival margin. Chính vì vậy mà phải làm đúng cái răng số 2. And as we did, he opened up some extra space to build up to maintain the correct height to width ratio when that lateral incisor was then built up to the correct size of the central incisor. Và đồng thời chúng ta cũng phải tạo ra một cái khoảng cách ở phía hai bên cái răng số 2 để làm cho cái độ rộng của cái thân răng nó rộng hơn. And that's what she looks like after that, after the lateral incisor was moved into the central incisor position. Và đây là cái hình ảnh của bệnh nhân là sau khi đã làm phục hình có di cái răng số 2 cho thay thế vào cái vị trí của răng số 1. And this looks far more natural than any implant that would be placed. Và tất nhiên là cái này trông nó cũng tự nhiên hơn rất nhiều so với trường hợp mà chúng ta cắm implant. And that's what our job is, to find different options for the patient. So there's not one correct treatment approach. We need to open our minds and look at different options that are available. Như vậy thì chúng ta thấy là cùng một tình cảnh cùng một cái bệnh cảnh lâm sàng nhưng có nhiều cái cách tiếp cận. Thế thì chúng ta phải xem là tìm cái cách tiếp cận nào mà nó tốt nhất cho bệnh nhân. And that's what we want to teach you, is having at least 3 or 4 or 5 options in every situation. Đó là cái cách mà tôi muốn dạy cho các bạn, đó là chúng ta luôn luôn phải tìm nhiều hướng tiếp cận cho bệnh nhân. So, many times when you see what we call missing papillae, chúng ta có rất nhiều lần là chúng ta nhìn thấy trên lâm sàng có hiện tượng là bị mất nhú lợi. and some people call them black triangles. Có một số người thì gọi là cái hố đen tam giác. And there are 3 reasons why we get these black triangles. Có 3 cái nguyên nhân để chúng ta có thể có cái hố đen tam giác. But before we go through those 3 reasons, let's understand the black triangle dilemma. Trước khi đi vào kỹ từng nguyên nhân một thì chúng ta sẽ phải hiểu là cái hố đen đó là gì đã. Because what you have to understand is the papillae is not lost. The papillae is there. The problem is that you've got a bigger area that the papillae needs to get into. Cái mà chúng ta cần phải hiểu đó là cái nhú lợi nó không bị mất, nó vẫn còn ở đó. Thế nhưng mà cái nơi, tức là cái vị trí để mà cái nhú lợi nó chiếm thì nó lại rộng hơn so với thực tế. Chính vì thế chúng ta nhìn thấy là cái hố tam giác. So what we know in the literature is that if the contact point is within 5 millimeters of the bone, what we've done is we've squeezed the papillae into that new surface area, and there will be no black triangle. Và chúng ta cũng hiểu rằng là khi mà khoảng cách từ cái điểm tiếp xúc giữa hai răng đến cái đỉnh của cái xương mà trong khoảng là 5 mm thì lúc này cái lợi nó sẽ chiếm hết cái khoảng tam giác giữa hai răng. So it's not like we've lost any papillae. We've just got to squeeze the papillae into the right surface area. Nếu như trong trường hợp mà cái khoảng này nó nhỏ hơn thì nó sẽ làm cho cái nhú lợi nó bị chèn ép ở trong cái hố tam giác.
So what are the three reasons that can cause the contact point to not be within 5 millimeters of the bone? Như vậy thì ba trường hợp trên đó là khi mà cái khoảng cách có ba cái nguyên nhân mà tôi sắp nói, đó là khi mà cái khoảng cách từ cái điểm tiếp xúc cho đến cái đỉnh vào xương cổ răng nó lớn hơn 5 mm. So the three reasons are you could have diverging roots where the roots diverge and the contact point now is very, very high up. Trường hợp thứ nhất đó là khi mà chân răng nó phân kỳ, cho nên là nó làm cho cái điểm tiếp xúc ở phía bên của hai răng ấy nó rất là dịch về phía diệt cắn. Or you can have abnormal tooth shape where you've got a triangular shaped tooth, and so the contact point also sits very incisal. Trường hợp thứ hai đó là khi mà chúng ta có răng hình tam giác, nó sẽ làm cho cái điểm tiếp xúc giữa hai răng ấy nó dịch về phía diệt cắn. Or very rarely they have severe bone loss because of periodontal disease, but that's very rare. Và cái trường hợp rất là hiếm đó là khi mà chúng ta bị tiêu xương giữa hai răng, tiêu xương của răng. So the absolute key to this is to make sure that the contact point is within 5 millimeters of the bone. Như vậy là một cái nguyên tắc đó là chúng ta phải giữ cho cái khoảng cách từ điểm tiếp xúc đến đỉnh của xương là 5 mm. So here are some examples where in our orthodontics what we end up doing, we align the teeth here, and when we do, we end up with this flat triangle. Ví dụ như là khi chúng ta có răng khớp khểnh và ngay sau khi chúng ta làm thẳng răng thì chúng ta sẽ nhìn thấy cái hố tam giác. Why? Because the contact point is not within 5 millimeters of the bone. Tại làm sao? Bởi vì là do là cái khoảng cách từ điểm tiếp giáp đến đỉnh vào xương hổ răng nó không phải là 5 mm. And if we can get the contact point within 5 millimeters of the bone, there will not be a black triangle. Nếu như chúng ta mà giữ là 5 mm thì nó sẽ không có cái hố đen tam giác như này. So, and the reason here is because of the shape of the tooth, the triangular shape of the tooth. Và cái lý do đó là răng hình tam giác. So what we do in these situations is flatten those line angles and then bring the teeth together. Và cái giải pháp đó là chúng ta làm phẳng cái điểm tiếp xúc thì cái răng nó sẽ sát lại vào với nhau. And we resolve the issue of the black triangle. Và như vậy chúng ta sẽ giải quyết được cái vấn đề là tam giác đen. And this is a patient who's got diverging roots. Đây là một trường hợp mà bệnh nhân này có chân răng phân kỳ. So we then change the position of the brackets, or we can do this either with aligners as well, and we move the roots together to get the contact point within 5 millimeters of the bone. Như vậy là cái trường hợp này thì chúng ta chỉ cần là chúng ta gắn lại cái vị trí của mắc cài để đưa cái chân răng quay lại về với nhau thì nó sẽ. And that's all you need to understand is that how do I get the contact point within 5 millimeters of the bone. Như vậy thì cái mà chúng ta cần phải hiểu đó là chúng ta phải luôn luôn giữ cho cái khoảng cách giữa điểm tiếp xúc đến cái đỉnh vào sống hàm là 5 mm. So now you're saying, okay, I understand, Jeff, but how can you fix up this black triangle here? Như vậy thì các bạn có thể nói là bây giờ thì hiểu rồi, nhưng mà bây giờ bác sĩ nên làm sao mà có thể là chúng ta đóng được cái hố đen tam giác ở đây? Well, once again, let's go back to principles. Bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại cái nguyên tắc. So my discussion with you has been, let's get the contact point within 5 millimeters of the bone. We have not lost any papillae. We just need to squeeze the papillae in. Như tôi đã nói với các bạn là chúng ta phải giữ cho cái khoảng cách từ cái điểm tiếp giáp đến đỉnh sống hàm là 5 mm, và như vậy là bây giờ chúng ta làm sao phải là giảm cái khoảng cách đấy lại. So firstly, có được muốn lợi. So firstly, the contour of these teeth is incorrect because now they're a bit more triangular in shape and we need to get them flatter. Thì chúng ta thấy là khi mà nó có cái hình tam giác này thì chúng ta sẽ làm phẳng để cho, tức là chúng ta làm phẳng cái diện tiếp xúc để cho hai cái răng nó sát lại với nhau. So I've asked my prosthodontist to make you temporary crowns. Và tôi nói với lại người kỹ thuật viên là làm hai cái trục tạng ấy nó sát lại nhau. And I'm going to extrude
this particular tooth to bring the bone down as we extrude the tooth to look to get the bone within 5 millimeters of the contact point. Và sau đó thì tôi làm chồi các cái răng, làm chồi hai cái răng này để làm sao chúng ta làm ngắn cái khoảng cách lại. And so as we do that, we can now bring the teeth together and my contact point is within 5 millimeters of the bone. Và chúng ta thấy là khi mà chúng ta làm chồi răng, chúng ta kéo thật xương thì chúng ta sẽ làm giảm cái khoảng cách từ điểm tiếp xúc đến cái đỉnh của mào xương, và chúng ta giữ nó được 5 mm thì cái mũi lợi sẽ xuất hiện. So what looked like an impossible situation, once again, all we need to do is understand the basic principles. Như vậy thì ngay từ đầu khi mà chúng ta nhìn cái bệnh cảnh lâm sàng như này thì chúng ta thấy là rất khó để mà chúng ta có thể tạo được mũi lợi. Thế nhưng mà khi mà chúng ta chỉnh răng, chúng ta làm chồi cái răng để kéo xương thì chúng ta thấy là chúng ta đã giải quyết được cái vấn đề này. And as you're going to see throughout today, this is exactly how I teach the entire program, is teaching you sound principles. We're not going to teach you a cookbook. We're going to teach you sound principles that you can apply to any situation. Như vậy thì đây là một trong những cái nội dung mà tôi sẽ truyền tải đến các bạn trong cái module của cái khóa học tiếp theo. Thì tôi không phải là tôi đưa cho các bạn một cái cẩm nang trong chỉ nha, mà tôi sẽ đưa cho các bạn những cái kiến thức rất là cần thiết và hữu ích để giải quyết cho những tình huống lâm sàng như thế này. Yep. So this is where we need to go. These sound principles. And now you're going to say to me, but look at this black triangle, Jet. How do we fix that? Ví dụ như trường hợp này, chúng ta nhìn thấy có một hố tam giác, thế thì làm sao để chúng ta có thể điều chỉnh được cái trường hợp như này? And once again, all we've got to do is get the contact point within 5 millimeters of the bone. Như vậy là chúng ta quay trở lại với cái nguyên tắc, thì chúng ta làm sao phải có được cái khoảng cách từ điểm tiếp giáp cho đến đỉnh mào xương là 5 mm. Now this case was treated 20 years ago before I understood all of this. Cái trường hợp này được điều trị cách đây 20 năm rồi, khi mà tôi chưa hiểu rõ về cái căn nguyên. So we've done a great job in uprighting the roots, but cái trường hợp này thì tôi cũng dựng thẳng các cái răng để cho cái chân răng nó dịch lại về phía nhau, nhưng mà if I was doing this again, I would flatten these line angles because they are still too triangular in shape. Thì tôi sẽ nếu mà tôi gặp trường hợp này lại thì tôi ngoài cái tôi điều trị, tôi sẽ phải làm phẳng cái diện tiếp xúc giữa hai cái răng số 1 để làm sao mà đảm bảo là 5 mm giữa điểm tiếp xúc đến xương thì nó sẽ mất đi cái hố tam giác. So this case would have been absolutely perfect had I flattened the line angles and I was able to bring the teeth together and get the contact point within 5 millimeters of the bone. Như vậy đây là một cái minh họa rất là tốt để chúng ta thấy rằng là khi mà chúng ta điều trị, chúng ta sẽ vừa là phải đưa cái chân răng nó lại với nhau, thứ hai là chúng ta phải là tạo hình cái thân răng một chút để làm tăng cái diện tiếp xúc và làm giảm cái khoảng cách từ cái diện tiếp xúc đến đỉnh sống hàm. So the principle still remain the same no matter how difficult the problem seems to you. Như vậy thì khi mà chúng ta nhìn trường hợp này thì chúng ta đánh giá được cái mức độ là nó khó như thế nào đối với các bạn. And if you look at the OPG, this is a patient who had severe periodontal or bone breakdown. Khi chúng ta nhìn trên phim pano thì chúng ta thấy là bệnh nhân này có một cái là phá hủy nha chu rất là nhiều, cái xương bị tiêu rất nhiều. But when you look at this, the bone is actually better after the orthodontics than what it was before. Nhưng mà ở trên cái phim pano chụp sau khi điều trị thì chúng ta thấy là cái mức xương nó tốt hơn rất nhiều so với trước đó. Because we positioned the teeth in a perpendicular to the bone, and it takes the occlusal forces far better than if the teeth are tipped over. Cái lý do đó là chúng ta đã làm cho răng nó được dựng thẳng ở trong xương, và khi mà bệnh nhân ăn nhai thì chính cái lực ăn nhai đó nó sẽ tạo điều kiện, nó sẽ làm cho cái răng này nó tốt hơn rất nhiều. So here are the final photos compared
So it's an enormous improvement just by understanding the principles that we're doing. Như vậy chúng ta thấy là cái quy trình cũng rất là đơn giản, đấy là chúng ta hiểu được những nguyên tắc. Any questions on that part? Có câu hỏi nào cho phần này không ạ? Sorry? I'll give you a bit of debate. We don't? Okay. Okay. Are there any questions on the chat function, Sean? The doctor, I cannot see any question here. Okay. Because Well, it's just let's move forward. The other issue that we have, which used to be a big issue, was subgingival fractures. Dạ, xin lỗi với lại tất cả các bạn là bởi vì là theo cái đường truyền của ông ấy thì mình không thể nào nhìn được các câu hỏi của các bạn ở trên màn hình, cho nên là chắc cái phần đó chúng ta để sau nhé. Thì tiếp đó là thầy sẽ nói về cái vấn đề là gãy ở dưới lợi, gãy răng ở dưới lợi. And what we used to do with subgingival fractures, we would extrude the teeth with our appliances. Điều trị với những trường hợp mà gãy ở dưới lợi đó là chúng ta làm kéo dài cái phần chân răng để nó kéo bằng cái cụ cố định. And as we extrude the teeth, the periodontal apparatus extrudes with it. Khi mà chúng ta làm kéo chồi răng thì nó sẽ kéo theo là cái vùng nha chu, nó cũng sẽ đi theo, cũng được làm chồi. And then what we normally do is periodontal surgery to restore the biological width as well as improve the gingival margin position. Và công việc tiếp theo đó là bác sĩ phẫu thuật người ta sẽ tạo hình lại cái vùng nha chu, cái vùng túi lợi. But as you will see, as we extrude the teeth, we bring the narrower part of the tooth down, and we have issues with the emergence profile. Và chúng ta hiểu rằng là khi mà chúng ta làm chồi răng như vậy thì chúng ta sẽ làm cho cái vùng hẹp của răng ấy nó được kéo xuống, và thì chính vì thế nó sẽ là bị ảnh hưởng với lại cái độ nhô của cái răng. One of the advantages when we extrude teeth, we actually bring the bone with it, and we can actually reduce the crown to root ratio. Thì có một cái ưu điểm đó là khi mà chúng ta làm kéo dài cái chân răng thì chúng ta đã thay đổi tỷ lệ của thân chân răng, nó lý tưởng hơn. Because when you've got a periodontal defect, this is the length of the crown. Khi mà chúng ta có cái tổn thương của xương, chúng ta có cái tiêu xương thì chúng ta thấy là cái chiều dài của cái thân răng nó sẽ rất là dài như này, và chân răng thì nó ngắn. So that's a very unfavorable crown to root ratio. Như vậy đây là một cái tỷ lệ thân răng trên chân răng nó không thuận lợi. As we extrude the tooth, we then cut the tooth, the crown off. Khi mà chúng ta làm chồi răng thì lúc này chúng ta sẽ cắt bớt cái thân răng nó đi. And we have a much better, more favorable crown to root ratio. Và sau đó thì chúng ta có một tỷ lệ rất là thuận lợi giữa thân chân răng. So when we extrude that tooth, we need to once again restore the biological width and remove any excess bone. Và chúng ta nhớ là khi mà sau khi chúng ta làm chồi thì chúng ta sẽ phải là tái tạo lại cái khoảng sinh học, và chúng ta có thể cắt bớt xương một tí. But as I mentioned previously, as we extrude a tooth, the narrower part of the root comes down, and therefore we've now got an emergence profile to deal with. Như tôi cũng đang nói là khi mà chúng ta kéo răng xuống thì nó sẽ làm cho cái phần hẹp của cái răng ấy nó dịch về phía về cái mặt phẳng nhai, chính vì vậy mà nó ảnh hưởng đến cái vấn đề mà độ nhô của răng. Today we have lots more implants that we would use if there was a fractured tooth. Sorry. So today, if you had a fractured lateral incisor, you may consider placing an implant rather than the extrusion of teeth. Thế thì đến ngày nay thì chúng ta thấy là có rất nhiều trường hợp khi mà gãy răng như này thì bác sĩ sẽ nhổ luôn cái chân răng và thay đó là bằng implant. However, the big advantage sometimes can be
we can extrude teeth just to bring down the bone. Tuy nhiên chúng ta thấy là cái phương pháp mà chúng ta làm kéo dài cái chân răng lại nó có một cái ưu điểm lớn, đó là khi chúng ta kéo dài cái chân răng ấy, thì là nó sẽ mang theo cả xương đi theo. So this idea of forced extrusion can be very useful in bringing down bone. Chính vì vậy mà cái quá trình làm mọc răng bằng chỉnh nha như thế này thì nó sẽ giúp cho chúng ta là sinh xương. So here we are, where we've extruded the tooth, and we've brought down the bone and the gums. Ở đây là một cái trường hợp mà chúng ta thấy là chúng ta cũng làm trồi răng bằng chỉnh nha, thì chúng ta đã kéo được xương và lợi xuống. And the prosthodontist that I work with here in Melbourne, Australia, he wants as much gum as possible. It's very easy to lose gum. It's very hard to gain gum. Và chúng ta biết là các bác sĩ phục hình mà ở Melbourne ấy thì người ta rất là thích là là làm sao mà có được đường về lợi tốt, tại vì là để mà làm mất cái đường về lợi thì nó rất là dễ, chứ còn để mà đạt được cái đường về lợi thì nó rất là khó. So had he gone ahead and put crowns on these teeth, the gum would have receded by another couple of millimeters, and it would have ended up looking like this. And Và chúng ta thấy là khi mà các bác sĩ phục hình người ta làm mà phục hình ấy, thì cái lợi nó lại bị tụt đi khoảng 1-2 mm, chính vì vậy mà nó không được thẩm mỹ cho lắm. Chính vì vậy mà tôi nói lại là các bác sĩ phục hình ở Melbourne ấy, thì người ta thích là khi mà mình kéo xuống thì nó phải dư một chút lợi so với lại bị thiếu lợi. So this is a patient who's lost a lot of bone around this upper left central incisor, and this tooth was doomed to have an implant. Ví dụ như là trường hợp ở đây cái răng cửa này các bạn thấy là nó bị tiêu xương và tụt lợi nhiều. So we went ahead. So our plan was to extrude that tooth to the point of extraction to get more bone in preparation for an implant. Thế thì trước khi làm cái implant thì cái trường hợp này chúng ta sẽ phải làm trồi cái răng để nó kéo xương và lợi xuống ngang mức với ở răng cửa bên, sau đó thì chúng ta mới làm implant. So we've gone ahead and we put braces on, and you can see this is over a period of time because this bracket now is down to this position here. Đấy, thì chúng ta thấy là đây là trong cái quá trình điều trị chúng ta cứ làm như vậy để chúng ta kéo răng và xương xuống, thì đến cái giai đoạn này các bạn nhìn thấy cái mắc cài nó gần như là nó cắn sát với lợi. So we've extruded the tooth. So look at the difference in the gingival margin here compared to here. Chúng ta nhìn thấy là cái sự khác nhau về đường viền lợi của cái răng cửa, của cái răng số 21 trước và đến bây giờ. So now the prosthodontist organised the removal of this tooth and an implant to be placed. Và sau đó thì bác sĩ phục hình người ta lấy đi cái phần thân răng và người ta đặt cái implant vào. But if we hadn't extruded the tooth and brought down the bone and the gum, there would have been a big defect in that implant area. Như vậy thì chúng ta thấy là nếu như chúng ta mà không làm như thế này thì chúng ta sẽ tạo một cái khuyết hổng về mô rất là lớn ở xung quanh cái implant. So look at the improvement that we've achieved. Here's the implant on that upper left central incisor. Ở đây chúng ta sẽ nhìn thấy cái kết quả là bác sĩ đã đạt được những cái mà sau khi làm cái implant. So look at the difference in her appearance. Cái sự khác nhau của bệnh nhân trước và sau. Okay. So what about the terrible issue of an ankylosed incisor, which we've all seen? Bây giờ chúng ta nói về các cái răng cửa mà bị dính khớp. So how do we bring down that upper right central incisor? It's very, very challenging. Bây giờ làm sao mà chúng ta kéo được cái răng số 1 thì nó xuống, rất là khó. This is a very difficult scenario, but once again, the combination of orthodontics and restorative dentistry can only help the situation. Như vậy chúng ta thấy là đây là một cái tình huống rất là khó, và như vậy phải có sự kết hợp giữa bác sĩ chỉnh nha và bác sĩ phục hình mới có thể giải quyết được cái ca như thế này. So this shows you that the tooth is ankylosed,
where you've got what we call replacement resorption going on. Ở đây chúng ta thấy là cái răng số 11 nó bị dính khớp và chúng ta nhìn thấy một cái khối mà thầy vừa chỉ đấy, đó chính là cái phần mà xương nó bù trừ cho nó nằm ở cái vùng mà xương răng nó bị tiêu. So there are different possibilities. I have to say none are ideal, but there are different possibilities. Cái mà tôi nói thì nó không phải là cái lý tưởng, nhưng mà nó là một cái giải pháp. One option is to place a micro implant or tab in the lower jaw and run elastics. Cái đầu tiên đó là chúng ta cắm cái mini bit ở giữa hai cái răng số 1, răng số 2 và răng số 3. Sau đó thì chúng ta kéo chôn từ cái răng mà bị dính khớp đến cái mini bit. The last thing you want to do is to put braces on, because everything will then intrude to that ankylosed tooth. Nếu như trong trường hợp mà chúng ta mà gắn mắc cài và chúng ta đi qua cái răng dính khớp thì nó sẽ làm tất cả các răng nó sẽ nối theo cái răng bị dính khớp. Another option is to do what we call a segmental osteotomy, to cut that tooth out of the bone and use a plate to move that whole tooth and bone segment together. Một cái giải pháp tiếp theo đó là chúng ta cắt rời cái khối răng này, xong sau đó thì chúng ta cũng dùng cái chỉnh nha như thế này, chúng ta đẩy cái răng nó từ từ đi xuống. And the reason why I present this, because we want to give you all these different knowledge and understanding of different options when these type of patients may present to your clinic. Và như vậy là tôi đã giới thiệu các bạn các cái cách tiếp cận khác nhau trong cùng một tình cảnh lâm sàng. So this patient comes in and she has an ankylosed upper right central incisor. Ở đây là một trường hợp bệnh nhân này cũng đến với lại cái răng dính khớp là răng số 11. Now we honestly didn't realise that was ankylosed. I should have realised in retrospect. Chúng ta thấy là bình thường chúng ta khó mà chúng ta nhận ra được cái răng này nó dính khớp, ngay cả tôi cũng vậy. So I went ahead and put braces on, and this was very stupid. To put braces on an ankylosed tooth was very stupid. Và chính vì vậy mà rất là điên rồ, tôi rất là ngớ ngẩn khi mà tôi gắn mắc cài trường hợp này trên tất cả các răng. And then I realised that everything was going out of control, so I bypassed this ankylosed tooth. Sau đó thì tôi nhận ra rằng là nó ngoài tầm kiểm soát của tôi, chính vì vậy, tức là nó không đi theo kiểm soát của tôi, chính vì vậy mà lúc này tôi bỏ qua cái răng số 1, dây qua răng số 1 nữa. Now with an ankylosed tooth, everything else will be erupting, but not the ankylosed tooth. Như vậy thì chúng ta thấy là sau một thời gian thì tất cả các cái răng nó đã được chổi. Tuy nhiên là có mỗi cái răng số 11 nằm im như vậy. This is why we don't place implants in growing patients. Là lý do mà tại làm sao chúng ta không cắm implant cho những bệnh nhân đang tăng trưởng. Because an implant is like an ankylosed tooth. Everything else is erupting, but not the implant or the ankylosed tooth. Vì khi mà chúng ta cắm cái implant thì nó giống như một cái răng dính khớp ấy. Khi mà tất cả các cái răng nó đều mọc, riêng cái implant nó nằm im. So this is now a restorative and aesthetic nightmare. Và đến giai đoạn này thì chúng ta sẽ chuyển sang nhằm phục hồi. So the dentist decided to put an implant in that upper right central. Bệnh nhân này được cắm implant. So now we've got the implant in, but now the gingival margins aren't level. It doesn't look good aesthetically. Ở đây sau khi cắm implant thì chúng ta thấy là cái đường bị lợi nó không đủ kỹ. So he asked me if I could do some orthodontics, basically to level these gingival margins, but we could use the implant as our anchor to use the reciprocal side effects. Thế thì bác sĩ có nói với tôi là thế bây giờ có thể là tạo lại được cái làm phẳng cái đường bị lợi được không, bằng cách là chúng ta là chỉnh răng các cái răng khác đi theo cái răng đen. So we put on some partial braces and I placed these other wires to control any unwanted side effects on the canines. Thì ở đây chúng ta thấy là tôi đã đặt cái mắc cài và sau đó thì
ta phải kiểm tra chúng ta phải kiểm soát được cái side effect đối với răng nanh, tức là cái dịch chuyển răng không mong muốn đối với răng nanh. But we can teach you all of this in our 2-year mini masters program. Thì những cái này tôi sẽ dạy với các bạn trong cái chương trình master trong vòng 2 năm tới. Because one of the big things that we're going to teach you is to understand whenever we place a force on a tooth, there's some reciprocal side effect, and we need to possibly counteract that reciprocal side effect if we don't want that to occur. Thì đây là một cái vấn đề rất là lớn. Thì khi mà chúng ta tác động một cái lực lên trên răng thì bao giờ nó phản lực, chính vì thế nó tạo ra một cái dịch chuyển răng không mong muốn. Và nhiệm vụ của chúng ta là làm sao chúng ta phải kiểm soát được cái dịch chuyển răng không mong muốn. Thì cái này tôi sẽ dạy các bạn trong cái chương trình master class trong vòng 2 năm. So here we are now with the teeth more level. Đây là cái trường hợp là khi mà răng nó đã được thẳng. And the dentist has now done what they call a digital smile design to assess which teeth need to be crown lengthened. Tiếp theo là bệnh nhân này được thiết kế ở bằng máy tính để thiết kế cái nụ cười của bệnh nhân xem là cái răng tỷ lệ như nào để có một cái. So they've now gone ahead and crown lengthened, and now they're going to go ahead and do their final veneers. Yeah. Và sau khi chúng ta làm phẫu thuật lợi, chúng ta làm hạng tường viền lợi thì chúng ta cho bệnh nhân làm veneer. And now she looks fantastic. Giờ thì chúng ta thấy là bệnh nhân này rất đẹp. So remember, this is where she first started. Hình ảnh bắt đầu. This is all the way through over about 8 years of treatment. Và đây là các cái ảnh trong vòng 8 năm điều trị. So we made her into a very attractive young lady. Bây giờ chúng ta thấy là cô này là xinh đẹp, dẫn. So, spoken about, we can improve the crown to root ratio by extruding teeth. Là chúng ta đã vừa mới nói đến cái vấn đề là chúng ta làm thay đổi cái tỷ lệ thân chân răng. We can correct gingival and osseous defects by also extruding teeth as well. Rồi chúng ta đã điều trị cái trường hợp mà có khuyết hở về xương hoặc là lợi bằng cách là chúng ta làm chồi chân răng kéo dài. Many people would argue that we can get better self-maintenance of the periodontal apparatus by having the teeth in a better position. Rất nhiều người thì cũng có tranh luận về cái vấn đề là khi mà chúng ta làm như này nó sẽ giúp cho là bệnh nhân sẽ được vệ sinh răng miệng tốt hơn và nó giúp cho cái duy trì được cái sức khỏe của nha chu tốt hơn. And most periodontists would agree that you need adequate embrasure space and good root proximity to have good periodontal health. Và rất nhiều các bác sĩ nha chu thì đều đồng thuận rằng là khi mà chúng ta có những cái khoảng giữa các cái răng nó hợp lý, nó chuẩn thì và các cái răng nó được sắp thẳng đều đặn thì đã là một cái điều kiện thuận lợi cho việc duy trì cái sức khỏe của nha chu. So it's very common to have this angular osseous defect, and by uprighting and extruding these teeth, we can level that defect. Dụ như những trường hợp mà chúng ta có cái khuyết hộp xương như này do cái răng nó bị nghiêng thì khi mà răng nó được dựng thẳng thì chúng ta thấy là cái xương nó cũng được cải thiện. But as we extrude the tooth, we're also going to need to remove the coronal part of that tooth to allow the extrusion to occur, and hence we're also going to improve the crown to root ratio of that tooth. Và khi chúng ta làm chồi cái răng hàm, chúng ta nhớ là chúng ta sẽ phải mài chỉnh răng răng. Khi chúng ta làm mài chỉnh như thế thì chúng ta đã tạo một cái điều kiện, chúng ta đã tạo một cái thuận lợi để chúng ta có một tỷ lệ thân chân răng hợp lý. And this is a very interesting scenario here where you've got an impacted wisdom tooth. Đây là một trường hợp rất là thú vị là chúng ta có cái răng 8 và răng số 7 đã bị mọc kẹt. Impacted second molar, and what we've done is remove the impacted second molar, distalize the wisdom tooth, and now that acts as an abutment for a bridge. Và trường hợp này chúng ta sẽ nhổ răng 7 và chúng ta dựng cái răng 8. Xong rồi là sau đó thì làm cái cầu răng.
Now you may say, well, Jeff, I just want to put an implant in there, and that's fine too. Một số người thì bảo, sao không cắm cái implant để bảo thế cũng là một cái giải pháp tốt. But you had a very large filling, a very large restoration on that lower right first molar that needed a crown anyway. Nhưng ở trường hợp này thì chúng ta sẽ phải làm một cái phục hình của cái răng số 6. So there's all different things that we can do to improve the periodontal health of a patient by combining orthodontics with restorative dentistry. Thì chúng ta thấy là ở những cái trường hợp như thế này thì chúng ta sẽ phải kết hợp với lại các cái chuyên ngành khác để mà chúng ta xử lý. What we were taught at university was that if we had occlusal trauma and inflammation, we would get accelerated periodontal breakdown. Cũng được dạy ở trong các trường học, đó là khi mà chúng ta có cái sang chấn khớp cắn mà cộng với viêm nhiễm thì nó sẽ làm tăng cái phá hủy của nha chung. And theoretically, the same person, Jon Lindy, said if you have occlusal trauma without inflammation, you will have no accelerated periodontal breakdown. Nhưng mà nếu như khi chúng ta có cái sang chấn khớp cắn mà không có viêm nhiễm thì lúc đấy chúng ta sẽ thấy là chúng ta không bị cái phá hủy của nha chu nó tiến triển. However, as clinicians, we all know that most patients have some inflammatory process going on. Nhưng mà trong thực tế thì chúng ta thấy là bệnh nhân thường là có cái vấn đề là viêm nhiễm nó đang xảy ra. And most patients don't have a perfect occlusal scheme, so there will be evidence of occlusal trauma, whether it be chewing, whether it be lateral excursion, there will be an evidence of occlusal trauma. Những bệnh nhân đó thì thường là cái khớp cắn có vấn đề, nó có thể là khi mà đưa hàm sang bên nó có vấn đề, hoặc là khi mà cắn lại ở khớp cắn lồng mũi đau nó có vấn đề do các răng kia nó bị ngại. Chính vì vậy là nó làm tăng cái phá hủy nha chung. And in fact, orthodontics itself is a form of occlusal trauma as we start to move the teeth and the teeth bang around against each other. Và là bác sĩ chỉnh nha thì chúng ta có thể là chúng ta cải thiện với cái tình trạng của khớp cắn, chúng ta sắp xếp lại răng. So, where I trained in Philadelphia at the University of Pennsylvania, they coined a term called posterior bite collapse. Thì cái này là tôi đã được học ở Mỹ. Thì khi mà tôi học ở Mỹ thì các thầy dạy về cái tình trạng này được gọi là sập khớp cắn ở phía sau. And what caused posterior bite collapse was a mesial drifting or tilting of the posterior segments. Could be due to missing teeth, could be just due to perio. Thì cái tình trạng mà sập khớp cắn ở phía sau này là như thế nào? Đó là khi mà chúng ta thấy chúng ta bị mất một cái răng hàm đó ở phía sau, nó sẽ làm cho các cái răng còn lại nó sẽ giảm về cái khoảng mất răng, nó làm cho nghiêng các cái răng. And as a result of the tilted drifting of the posterior segments, there was a loss of posterior vertical dimension. Khi mà các răng nó bị ngả nghiêng như vậy thì nó sẽ làm thay đổi cái kích thước răng. And if you remember from the university days, that if you lost 1 millimeter of posterior vertical dimension, you get a 3 millimeter increase in the overbite. Thì chúng ta nhớ lại là cái kiến thức ở đại học, khi mà chúng ta làm giảm cái kích thước dọc ở phía sau là 1 mm thì ở phía trước chúng ta tăng lên 3 mm. So as the bite deepens anteriorly, then you get occlusal trauma on the anterior segment. Khi mà chúng ta có khớp cắn sâu ở phía trước thì chúng ta sẽ bị một sang chấn ở phía trước. And the very common presentation with patients is the developing an anterior diastema. Cái biểu hiện ở trên lâm sàng thường chúng ta gặp phải đó là bệnh nhân có cái rách cua hai răng cửa. So patients will present and say, I've just started to see the gap open up between my two front teeth. Và khi bệnh nhân đến với chúng ta thì họ chỉ để ý đến cái khe cưa và người ta yêu cầu bác sĩ là đóng kín cái khe cưa. So if we're going to resolve this problem, we've got to look at the etiology or the cause of it. Thì khi mà chúng ta giải quyết cái vấn đề mà sập khớp cắn ở phía sau này thì chúng ta phải hiểu được cái bệnh sinh của nó. So basically, we've got to upright the posterior segments and restore that vertical dimension. Đầu tiên đó là chúng ta phải sửa thẳng các cái răng ở phía sau và chúng ta phải lại. And then we want to finish by closing the spaces that have been created.
Xong sau đó thì chúng ta đóng khoản. And we've got to obtain a good occlusal steam at the end of treatment to maintain the vertical dimension. Đó là chúng ta phải có được cái khả năng tốt để chúng ta duy trì thực dọc. So if we're missing teeth, or we might need some restorative therapy to help us at the end of therapy. Và sau đó thì chúng ta sẽ phải có cái nha khoa phục hồi để phục hồi lại các cái răng đã bị mất và để duy trì cái dọc và làm đủ. But obviously, underlying all of this needs to be, the periodontal therapy needs to be maintained whilst anything's being done. Tuy nhiên là sau đó thì chúng ta phải có bác sĩ nha chu để làm sao để đảm bảo cho cái vùng nha chu được tốt. So as I mentioned previously, a 1mm bite deepening, a 1mm loss of posterior vertical dimension could make a difference of 3mm anteriorly. Như vậy thì tôi đã nói đó là khi mà chúng ta làm giảm kích thước dọc ở phía sau 1mm thì ở phía trước làm cho sâu 3mm. So when we were in Philadelphia, we used to do a lot of orthodontics using an anterior bite plane to disarticulate the posterior occlusion as we were moving teeth. Thế thì khi mà tôi học ở Philadelphia thì thời tôi học ấy thì với những trường hợp như này thì tôi làm những cái tấm nhựa ở cẳng trên rất nhiều cái mục đích đó là để làm hở khớp cắn ở phía sau để làm dễ dàng cho cái di chuyển răng. Today we have much simpler ways of doing this, but the principles stay the same. Đến ngày nay thì chúng ta có nhiều cách để chúng ta xử lý trường hợp như thế này nhưng mà về mặt nguyên tắc là giống nhau. So this was one of my early patients when I came back from America, Philomena. Đây là cái trường hợp bệnh nhân từ rất lâu rồi, ngay sau khi mà tôi học xong ở Mỹ tôi về làm. And look at the splaying of the upper incisors. Bây giờ chúng ta sẽ nhìn kỹ vào cái răng cửa. Look at the spacing. This is not a missing tooth. These are the teeth that have flared forwards. Ở đây là trường hợp này bệnh nhân không bị tức là nó không bị mất răng mà các răng này thưa, đó là do các răng nó bị ngạt trước. So she's the classical case where we've lost posterior teeth. The posterior teeth have drifted forwards, tilted, loss of vertical dimension posteriorly, increase of anterior overbite, and flaring of the upper incisors with diastemas. Đây là một trường hợp mà bệnh nhân này bị sập khớp cắn ở phía sau do khi bị mất răng và các răng nó bị nghiêng một mất răng nó làm cho bị giảm và đồng thời nữa là làm cho sâu ở phía trước làm cho các răng ấy xòe ra. So our aim now is to restore the posterior vertical dimension. Như vậy và nhiệm vụ của tôi đó là phải phục hồi lại cái kích dọc phía sau. So we put the anterior bite plane, we're opening up the bite and we're going to then close up all these spaces once the bite is open. Chúng ta sẽ phải làm cái máng khớp ở phía trước, cái bite lên, sau đó thì chúng ta gắn mắc cà và đóng vào. So this is how we finished her orthodontically, but she had spaces posteriorly that need to be filled in to maintain that posterior vertical dimension. Và như vậy đây là cái khi mà kết thúc điều trị chỉnh nha thì chúng ta thấy là ở phía trước rất là tốt ở phía sau vẫn để một cái khoảng hở để làm tính, nhưng mà chúng ta nhớ là chúng ta đã duy trì được cái kích thước dọc sau. So look at the difference. Here we started her. 18 months later, 18 months later we finished her. Sau 15 tháng, sau 18 tháng. Look at the difference in the bone for these patients. We've actually improved the periodontal situation from before to after. And people say chúng ta hãy nhìn thấy sự thay đổi trước và sau điều trị. Nó không chỉ là răng mà chúng ta nhìn thấy cái mức xương. Trước điều trị thì xương mất rất nhiều nhưng mà sau điều trị xương đã phục hồi. So if we get the teeth in the right position, this is what we can do. Như vậy chúng ta thấy là nhiệm vụ của chúng ta chỉ là đặt răng vào đúng vị trí. So this is actually life-changing for this patient. Chúng ta đã thay đổi cái cuộc sống của bệnh nhân này. So when we manage these restorative patients, we also need to establish
realistic treatment objectives, whether it be economically, whether it be occlusively, or whether it be restoratively. Thì chúng ta thấy rằng là khi mà chúng ta thiết lập một mục tiêu điều trị cho bệnh nhân thì nó phải thực tế, nó thực tế về các cái khía cạnh về mặt kinh tế, về mặt thuốc khám, về mặt hình. So we need to create the vision, and in the past we used to do this with diagnostic setups. Chúng ta phải tạo ra một cái vision, có nghĩa là tạo ra một, tức là chúng ta phải nhìn thấy được cái kết quả. Chính vì vậy mà chúng ta phải làm cái setup mẫu cho chẩn đoán. And this will also help us determine the sequence of how we treat every individual patient. Chính từ cái kết quả này nó cho chúng ta biết là chúng ta cần phải làm gì để đạt được cái kết quả như vậy. So in the past we used to do all of this on plaster models. Trước kia thì chúng ta đều phải là làm ở trên cái mẫu thạch cao. Because what we want to do is we want to experiment on the models and not on the patient's mouth. Và cái mà chúng ta làm đó là chúng ta đều là thực hiện ở trên mẫu chứ không phải trên miệng nhân. And I use the analogy to my patients. This is like building a house. We need to get the plans perfect before we go to the next stage. Như vậy thì cái đầu tiên đó là chúng ta phải có một cái tầm nhìn để tốt. Chúng ta còn phải có một cái kế hoạch có một cái kế hoạch điều trị nó phù hợp để chúng ta cứ như thế mà chúng ta sẽ tiến hành điều trị. I don't want to have any surprises. Tôi làm này thì tôi không có cái gì là ngạc nhiên. So this is to show how do we fit all the teeth in. Đây là một cái trường hợp mà các bạn có thể nhìn thấy là tôi đã sắp răng như thế nào. Or do we need to take out some premolar teeth so we end up with no spaces? Nếu như khi mà chúng ta nhổ bớt một cái răng cửa thì chúng ta thấy là chúng ta sẽ không bị khoảng hở ở trước. And that's how we used to do it. Today we have software that we can use we can plan it all on the computer. Trước kia thì làm như vậy, nhưng còn bây giờ thì chúng ta đều làm trên máy tính. Chúng ta có cái phần mềm để chúng ta xử lý. So this is really important. As part of our learning exercise, we're going to do a lot of these, what we call simulations, to assess how we're going to treat each patient. Đây là cái mà chúng ta gọi là làm cái mô phỏng, cái simulation đấy, để chúng ta xem là nó xảy ra trên bệnh nhân như thế nào. So that's before. Can we do this with closing the space, or do we need to open the space? Như ở đây thì chúng ta xem là chúng ta sẽ mở khoảng hay là chúng ta sẽ đóng khoảng. So before morning tea, why don't we talk about what are our guidelines that we use to build up for certain types of problems? So for example, if a patient presents with small teeth, we might need to build them up prior to the orthodontics. Thì trước khi nghỉ giải lao thì tôi nói về cái phần nốt đó là giải quyết những cái trường hợp là các cái răng cửa bên nó nhỏ. But for example here, we can't build them up before we start. Như là cái răng số 2 ở đây nó rất là nhỏ, nhưng mà chúng ta cũng không thể nào mà chúng ta tạo hình cái răng 2 trước khi chúng ta bắt đầu chỉnh nha. So how would you sequence the treatment? Thì cái trình tự điều trị là như thế nào? So what we do in our practice is we will go ahead and move the canine. We will go ahead and move the canine back. Thì cái mà tôi làm ở phòng khám đó là tôi dịch chuyển cái răng số 3 ra phía xa. And we will open the space in that actual size region. Trong vùng răng 2. So we will make that space bigger than what it needs to be, and then I will refer the patient back to you as the dentist for you to build up the tooth to the correct size. Thì ở đây là chúng ta mở cái khoảng nó nhiều hơn so với cần thiết. Chúng ta sẽ chuyển bệnh nhân này đến bác sĩ phục hình và yêu cầu bác sĩ là sẽ phục hồi lại cái răng này theo đúng cái kích chuẩn. Now when you do that, there may be some space left over, and that's fine, because then I will close up whatever space is required. Thì ngay sau khi mà bác sĩ làm phục hình thì chúng ta thấy nó vẫn còn cái khe thưa, thì điều này rất là đơn giản. Chúng ta sẽ đóng khoảng này sau đó. But it's the way we sequence the treatment
that's really important to get the right result for the patient. Và đó chính là cái trình tự để chúng ta xử lý cái ca này. Nó là rất quan trọng. The last thing you want is for the orthodontist to give you the space that he thinks is right. You have to make the right size too before the braces get removed. Thì chúng ta thấy rằng là đây là cái trường hợp này, tức là ở cái giai đoạn này thì khi mà chúng ta có cái hình thể của răng nó có cái kích thước chuẩn thì lúc đấy chúng ta mới bắt đầu là chúng ta viết ca. So when we have peg-shaped lateral incisors, we need to position them in the right position, whether it be buccolingual, mesiodistal, or incisoggingival. Thì chúng ta thấy là khi mà chúng ta có cái răng cửa bên có cái hình trên nó rất là nhỏ như thế này thì chúng ta sẽ phải làm sao, chúng ta sẽ phải hồi răng theo 3 chiều trục ra. So ideally, when you have a small lateral incisor, you want 1/3 of the space mesial. Chúng ta có cái răng nhỏ này thì chúng ta sẽ để cái khoảng nhiều hơn ở phía trước, ở phía gần. And 2/3 of the space distal. 1/3 cái tổng cái khoảng cách là ở phía gần, còn 2/3 khoảng cách là ở phía xa. So you don't want the small lateral incisor right in the middle. You want 1/3 of the space mesial and 2/3 of the space distal. Khi mà chúng ta tạo cái khoảng ở hai bên của cái răng hai thì chúng ta đừng có để cho cái răng hai nó nằm ở giữa, mà nó sẽ là cách tức là nó để cho cái khoảng ấy 1/3 là ở phía trước, còn 2/3 là ở phía sau. Because that way you're going to get a much better emergence profile to that tooth. Khi chúng ta làm như vậy thì chúng ta sẽ có một cái độ nhô của cái răng số 2 nó đẹp. So depending on what you need to ideally for a peg lateral, you also want to have that tooth a little bit more palatal, so that way you don't have to reduce the buccal surface at all for a veneer or a crown. Với cái răng mà thường cái răng 2 này thì nó lệch về phía cái vòng miệng. Chính vì thế mà khi chúng ta làm veneer thì chúng ta không phải mài cái mặt trong mà chúng ta chỉ đắp cái mặt ngoài. So in the ideal world, depending on what you're doing, whether you're doing a Maryland bridge or a conventional bridge, you may want to set the case up differently, and we will teach you all of that in our 2-year mini masters. Về mặt lý tưởng thì chúng ta có thể làm các cái phục hồi này bằng các cái phương pháp ví dụ như là mắt để chúng ta thực hiện ở trong trình sang năm. So once again, you're going to say to yourself, let's go with our basic principles. Như vậy thì đầu tiên chúng ta đi theo một cái nguyên tắc rất là cơ bản. So what we're going to do is we're going to start off by intruding these teeth, and let's level the gingival margins. Đó là chúng ta sẽ làm đúng cái răng số 2. And we're going to intrude these teeth as well. Chúng ta sẽ làm đúng các cái răng cửa dưới. So we have restorative space after the completion of our orthodontics. Sau khi chúng ta làm đúng các cái răng cửa hàng trên và hàng dưới thì chúng ta sẽ tạo cái khoảng trống. So we put our braces on and we've intruded the teeth. Chúng ta đặt mắc cài và làm đúng các răng ở phía trước. And at that point, I take the anterior braces off and I refer them back to the general dentist to build up the teeth to the right size. Và đến giai đoạn này thì câu chuyện bệnh nhân này đến bác sĩ tổng quát để bác sĩ tổng quát sẽ phục hồi các thân răng để cái kích thước chuẩn. And one of my big phrases that I'll teach you is called reference teeth. Thì sẽ có một cái phần mà tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn, tôi sẽ dạy cho các bạn đó là cái răng để làm tham chiếu. So we need to have references, the right size
as soon as possible, and they become our reference. Thì khi mà chúng ta có cái tham chiếu thì chúng ta sẽ phục hồi các cái răng theo cái tham chiếu mà chúng ta đã có. So the dentist built up the teeth, and I put the braces back on to do some fine tuning and get the bite perfect. Và khi cái răng nó được phục hồi theo cái kích thước chuẩn thì lúc này chúng ta sẽ có mắc cài để chúng ta có được cốt tốt. And we're getting the right spaces, etc., for future implants or bridges. Và tiếp đó là chúng ta mở quả ở phía sau để cho implant hay là cho cầu răng. Okay, I think this is a good place to stop for morning tea. Thì tôi nghĩ là bây giờ chúng ta sẽ kết thúc ở đây để chúng ta nghỉ một lát. Are there any questions, or do you want to wait till we come back? And let's wait till we come back, and you can ask me questions when we come back. So let's come back in a half an hour. Thì thầy nói là chúng ta sẽ quay trở lại sau 30 phút nữa, và nếu ai có câu hỏi thì chúng ta đưa lên. I hope you enjoyed the first session today. Tôi hy vọng là chúng ta thấy thích thú với lại phần buổi sáng ngày hôm nay. Wonderful. We should see you in half an hour. Hẹn gặp lại các bạn sau một buổi nữa.